Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống những cây hoa phong lan khi những bông hoa trên cành đã hết. Đây là thời điểm rất thích hợp để các bạn tiến hành nhân giống cây. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và những phần hoa đã nở xong thì chúng ta sẽ không sử dụng được. Các bạn hãy chọn những phần nhô lên như thế này. Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Chăm sóc những cây hoa lan thì bột quế rất quan trọng. Nó sẽ giúp cho cây không bị nhiễm khuẩn. Và sau đó hãy bôi vào phần này. Nó sẽ giúp cho vết cắt được khô lại. Cây sẽ không bị nhiễm khuẩn. Các bạn sử dụng vỏ của một quả quýt. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, có tính kháng khuẩn tự nhiên, giúp cho hoa lan không bị nấm trong quá trình nhân giống cây. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Và chúng ta sử dụng thêm một tép tỏi. Sau đó các bạn sẽ cho tất cả vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Và với những cành hoa lan như thế này, các bạn hãy gỡ lớp vỏ này ra để nó giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại vị trí này. Và hãy cắt lại một lần để giúp cho vết cắt không bị dập. Phần này sẽ giúp cho cành hoa được hút nước dễ dàng hơn. Và chúng ta hãy sử dụng một cây nến. Và sáp nến có tác dụng bảo vệ cho vết cắt này không nhiễm khuẩn, không thấm nước, và phần này của cành hoa sẽ không bị khô lại. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó chúng ta hãy đặt cành hoa lan vào đây và cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho mầm nhỏ này được phát triển rất nhanh. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những chiếc lá. Các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá không bị côn trùng.
Và với những cây hoa lan, khi chúng ta áp dụng theo cách này thì những chiếc lá sẽ rất xanh. Những cây yếu ớt sẽ dần được trở nên mạnh mẽ, phát triển được nhanh hơn. Và nó cũng sẽ giúp cho những cây hoa lan loại bỏ bụi bẩn còn bám trên những chiếc lá này. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ của cây sẽ luôn được bảo vệ. Và những cây hoa lan nó sẽ được phát triển rất xanh tốt, rất khỏe mạnh theo cách đơn giản này. Và sau đó hãy lấy cành hoa lan ra. Các bạn hãy sử dụng mút cắm hoa. Nó có tác dụng để giúp cho hoa lan được giữ ẩm. Sau đó các bạn sẽ đặt vào như thế này. Và tiếp theo, hãy ghim cành hoa lan vào đây. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước cho chậu cây. Đặt ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Phần này sẽ được hút ẩm lên để hỗ trợ cho cành hoa luôn được giữ ẩm. Và cách làm này, cây hoa lan sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và sử dụng những nắp nhựa, không cần khoét lỗ ở trên đây. Đậy lại và chờ cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo, khi độ ẩm đã được duy trì tốt và đầy đủ. Hoa lan nhỏ đã được phát triển. Một trong những cách làm rất đơn giản và dễ. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được phát triển nhanh hơn từ cành hoa. Khi các bạn đặt vào môi trường như thế này thì nó sẽ tương tự như một nhà kính thu nhỏ. Và cách làm đơn giản này sẽ giúp cho cây được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan này vào đây. Các bạn sẽ để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Khi độ ẩm được duy trì đúng và đầy đủ, nó sẽ giúp cho hoa lan nhỏ được dễ dàng phát triển nhanh hơn. Một cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan phát triển nhanh hơn từ cành hoa. Tùy vào giống hoa lan, có những cây rất nhanh và có những cây rất chậm.
nên các bạn cần phải kiên nhẫn, thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Rễ cũng đã phát triển thêm. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đặt vào đây. Các bạn có thể dùng nước để phun sương 5 ngày một lần, để nó giúp cho cây được lớn nhanh hơn. Và chúng ta sẽ tiếp tục đậy lại. Các bạn sẽ để vào vị trí cũ. Và kết quả sau 3 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển rất tốt. Với phương pháp đơn giản này, những cây hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh từ cành hoa. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một trong những cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan có thể phát triển được nhanh hơn. Khi các bạn sử dụng cách làm này, thì hoa lan nhỏ sẽ được hồi sinh rất nhanh từ cành hoa. Rễ cũng đã phát triển thêm. Và các bạn hoàn toàn để chúng ta giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Giai đoạn này, các bạn có thể dễ dàng trồng lại cây để giúp cây phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Kết quả rất tuyệt vời. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem. Và trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Bây giờ chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Và với những phương pháp như thế này, đòi hỏi các bạn cần phải kiên nhẫn. Cho thêm một ít rêu vào đây để cây vỏ được giữ ẩm tốt hơn. Ai trong chúng ta cũng muốn chăm sóc những cây hoa lan luôn phát triển, có rất nhiều hoa nở rộ, hoa nở lâu tàn. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới. Nó sẽ giúp cho hoa lan phát triển luôn xanh tốt. Và với cách làm đơn giản này, cây có rất nhiều nụ hoa. Hoa lan sẽ luôn nở nhiều, đẹp rực rỡ quanh năm. Các bạn hãy sử dụng một quả quýt. Nó có tính kháng khuẩn khử trùng và có chứa rất nhiều dưỡng chất, sẽ giúp cho hoa lan phát triển rất nhanh. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất an toàn và bền vững. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Cho tất cả vỏ này vào lọ.
Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng thêm bột nghệ. Bột nghệ rất giàu dưỡng chất, có tính kháng khuẩn tự nhiên. Và đây là dưỡng chất hữu cơ, rất an toàn, giúp hoa lan phát triển được rất nhanh. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Chờ cho nước này nguội. Để một cây hoa lan có thể phát triển được xanh tốt hơn, lá luôn cứng cáp, rễ khỏe mạnh. Trước khi bón phân, các bạn cần phải tưới nước trước cho cây. Và cách làm này sẽ giúp cho độ ẩm luôn được duy trì. Những cây hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì những cây hoa lan dù rất yếu ớt, nó vẫn được hồi sinh những cành hoa. Đây là điều rất tuyệt vời. Các bạn để như thế này trong 30 phút. Và đối với những cây hoa lan, khi chúng ta cung cấp được độ ẩm đúng và đầy đủ thì lá và rễ sẽ phát triển rất nhanh. Những chiếc lá sẽ không bao giờ bị héo. Lá mới phát triển rất nhanh. Khi các bạn thực hiện cách làm này thì cây sẽ luôn phát triển rễ rất khỏe mạnh. Nếu chúng ta không làm cách này thì các loại phân bón sẽ không có tác dụng. Sau 30 phút, các bạn lấy ra. Và đây là một trong những cách làm để giúp cho rễ phát triển được rất nhanh. Rễ sẽ luôn khỏe mạnh. Hoa lan sẽ luôn được xanh tốt. Nó sẽ giúp loại bỏ các loại bụi bẩn, làm sạch rễ và chất trồng, giúp cho phân bón mới được dễ dàng hấp thụ qua rễ được nhanh hơn. Nếu các bạn không làm cách này thì hoa lan rất khó phát triển và sẽ không có hoa. Như các bạn đã thấy, chất trồng rất bẩn. Nó sẽ cản trở quá trình trao đổi chất của cây, làm cho cây không hấp thụ được các loại phân bón mới.
Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy cho nước nghệ vào. Sẽ tạo ra nguồn dinh dưỡng rất tốt cho hoa lan. Và phương pháp thứ nhất, các bạn hãy sử dụng những miếng bông mềm. Và chúng ta sẽ lau lá cho những cây hoa lan này. Nó sẽ giúp làm sạch lá, loại bỏ các loại bụi bẩn. Các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Khi lá được sạch thì cây sẽ trao đổi chất được dễ dàng. Các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Và hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Vì đây là nơi côn trùng ẩn nấp rất nhiều. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá luôn xanh tốt hơn. Cây rất khỏe mạnh và bền vững theo thời gian. Luôn có rất nhiều cách để giúp cho những cây hoa lan phát triển và có lá được khỏe mạnh hơn. Nhưng đây là cách làm rất hiệu quả mà các bạn rất dễ dàng tìm thấy tại nhà. Và chúng ta kiên trì với cách làm này, những chiếc lá sẽ luôn thẳng. Lá sẽ có màu xanh rất đẹp. Khi hoa lan của các bạn bị nấm hoặc bị côn trùng thì đây là cách làm rất hiệu quả. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá mới phát triển được rất nhanh và rất xanh tốt. Và cách thứ hai, các bạn hãy dùng nó để phun sương. Và chúng ta hãy phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Các loại côn trùng như nhện, riệp hoặc bọ trĩ nó sẽ không còn trên những cây hoa lan này, giúp lá được xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Khi sử dụng các loại phân bón hữu cơ thì đây là cách làm rất an toàn và rất hiệu quả. Nếu hoa lan của các bạn bị nấm thì đây là một trong những cách làm rất tốt. Chúng ta nhớ phun dưới mặt lá này. Và các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Lá sẽ luôn được xanh, cây khỏe mạnh và được cứng cáp hơn. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn dù rất yếu ớt thì cây vẫn phát triển được rất nhiều rễ khỏe mạnh.
rễ sẽ luôn phát triển rất nhanh khi chúng ta sử dụng cách làm này. Các bạn nên sử dụng vào buổi sáng, thì đến chiều những chiếc lá này nó sẽ khô lại và hoa lan sẽ được xanh tốt hơn. Và cách thứ ba, các bạn hãy cho thêm vào 500 ml nước. Và sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho bộ rễ không bị thối. Các bạn có thể xen kẽ với các loại phân bón khác để giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Và hãy để như thế này trong 30 phút. Luôn có rất nhiều cách để các bạn lựa chọn, nhưng đây là cách rất an toàn cho hoa lan phát triển. Bạn nên thực hiện việc làm này 2 tuần một lần. Nó sẽ giúp cho hoa lan phát triển được nhanh và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy ra và hãy luôn đặt những cây hoa lan ở những nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho lá được xanh hơn. Cây rất khỏe mạnh. Mặt dưới của lá luôn được sạch, không bị nấm, không bị côn trùng. Cây phát triển được rất nhanh. Và đây là loại phân bón hữu cơ, giúp cho những chiếc lá mới phát triển rất nhanh chóng. Và những cành hoa sẽ rất dài. Những cây hoa lan yếu ớt sẽ dần được cứng cáp và rất xanh. Nó rất có lợi cho những cây hoa lan bị vàng lá, thì sẽ được có màu xanh rất nhanh. Và nó giúp cho những cành hoa được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Một loại phân bón rất tuyệt vời. Hoa lan của chúng ta sẽ luôn được xanh tốt hơn. Cây luôn khỏe mạnh hơn. Và hoa sẽ luôn nở nhiều. Hoa đẹp rực rỡ và lâu tàn. Những chùm hoa rất to, giữ trên cành được rất lâu. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu ớt, nó vẫn phát triển được rễ rất khỏe mạnh. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề nào phù hợp.
Và trên kênh cũng đã có chia sẻ nhiều cách. Các bạn có thể xem thêm. Nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển vượt trội. Đối với phân bón hữu cơ, tuy phát triển chậm nhưng cây sẽ bền vững rất nhanh. Khi các bạn có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị thối hoặc đã bị khô như thế này, chúng ta đừng vội bỏ đi. Những chiếc lá này luôn chứa đựng rất nhiều nấm và vi khuẩn. Chất trồng và rễ của cây đều đã bị khô. Những chiếc rễ này đã bị hư hoàn toàn, nhưng chiếc lá vẫn còn xanh tốt và khỏe mạnh như thế này. Các bạn sẽ hồi sinh lại cây rất nhanh. Và với những chiếc lá này, hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Và chúng ta hãy cắt ngang đây. Phần gốc này đã bị hư hoàn toàn nên chúng ta sẽ không sử dụng được. Các bạn sẽ cắt lại một lần nữa. Phần này vẫn còn rất xanh tốt. Và hãy gỡ chiếc lá này ra khỏi cây. Và cũng như mọi khi, các bạn cần phải rửa cho thật sạch chiếc lá này. Và cách làm này sẽ giúp cho cây được hồi sinh rất nhanh. Với những cây hoa lan, khi chúng ta thực hiện điều này thì nó sẽ góp phần giúp cho cây được hồi sinh mạnh mẽ. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta hãy lau cho thật khô. Và cách làm này sẽ giúp cho cây hoa lan của chúng ta khi hồi sinh thì cây sẽ không bị nấm. Khi thực hiện hồi sinh bất kỳ một cây hoa lan nào, các bạn vẫn phải làm điều này. Nó sẽ góp phần giúp cho cây được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một quả quýt. Quả quýt có chứa tinh dầu tự nhiên, giúp cho những cây hoa lan của chúng ta sẽ không bị nấm. Và cách làm đơn giản này, nó cũng sẽ hỗ trợ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Sau đó các bạn hãy cắt nhỏ ra. Và chúng ta hãy cho tất cả vỏ này vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Đậy lại và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước này đã nguội, dinh dưỡng sẽ rất nhiều.
Các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó dùng những miếng bông mềm như thế này. Các bạn sẽ lau cho chiếc lá. Nó sẽ giúp cho chiếc lá lan khi các bạn phục hồi thì chiếc lá sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những cách đơn giản và dễ giúp cây được hồi sinh nhanh và khỏe mạnh hơn. Vì có chứa tinh dầu từ quả quýt nên khi các bạn phục hồi thì chúng ta sẽ không lo những chiếc lá như thế này nó sẽ bị nấm. Sau đó các bạn sẽ đặt chiếc lá vào đây như thế này. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho phần gốc được kháng khuẩn. Và khi chúng ta hồi sinh thì phần gốc này sẽ không bị nấm. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi. Nó sẽ rất tốt cho những cây hoa lan khác được hồi sinh và phát triển. Sau đó các bạn sẽ phun trực tiếp lên những cây hoa lan. Chúng ta nên áp dụng vào buổi sáng sớm và chiều mát. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm và các loại côn trùng trên hoa lan rất tốt. Và các bạn hoàn toàn có thể làm điều này 2 tuần một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh rễ rất khỏe mạnh. Và cách làm này cũng sẽ bảo vệ cho bộ rễ không bị thối. Cây sẽ được phát triển rất nhanh. Một trong những cách rất đơn giản và dễ. Những chiếc lá lan sẽ được xanh. Cây sẽ được khỏe mạnh, trao đổi chất tốt hơn. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ của cây sẽ được bảo vệ rất mạnh mẽ. Và hoa lan của các bạn sẽ được xanh tốt, bền vững theo thời gian. Sau đó các bạn sẽ lấy chiếc lá ra. Và chúng ta sẽ lau lại cho thật khô. Các bạn sử dụng một tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn rất tốt. Và sau đó hãy bôi vào phần này. Nó sẽ giúp cho phần này không bị nhiễm khuẩn và không bị nấm. Khi các bạn phục hồi thì cây sẽ được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Và chúng ta sẽ để chiếc lá ở nơi mát như thế này trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy gốc cây đã được khô lại và nó có được màu trắng như thế này thì chúng ta sẽ rất yên tâm để hồi sinh cây hoa lan. Các bạn hãy sử dụng một nắp nhựa như thế này và hãy cắt giống như mình.
và hãy dùng một miếng bông mềm. Cách làm này rất hiệu quả cho những cây hoa lan không rễ. Sau đó các bạn sẽ đặt vào như thế này. Và chúng ta sẽ đặt vào ly nhựa. Sau đó các bạn sẽ đặt chiếc lá vào đây. Và hãy sử dụng nước lọc. Các bạn sẽ cho vào. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Nước này sẽ được miếng bông hút lên để giúp cho gốc cây ẩm nhưng không quá ướt. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Và nếu nước bị bẩn, chúng ta có thể thay bằng nước khác. Đặt ở những nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Sử dụng một nắp nhựa như thế này. Các bạn khoét một lỗ ở đây. Và chúng ta sẽ đậy lại. Cách làm này, các bạn sẽ không cần phải tưới phun sương để giữ ẩm cho cây. Và hãy chờ cho cây hồi sinh. Và với cách làm đơn giản này, sau 40 ngày tiếp theo, rễ đã bắt đầu phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh rễ rất khỏe. Và là một trong những cách làm đơn giản mà chúng ta rất dễ làm tại nhà. Rễ luôn phát triển rất khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một trong những cách rất tuyệt vời. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn có được những chiếc rễ khỏe mạnh. Và trên kênh mình cũng đã có thêm nhiều phụ đề. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề nào phù hợp. Chiếc lá đã rất xanh, rất khỏe. Và chiếc lá mới đã phát triển thêm rất xanh tốt. Giai đoạn này, các bạn sẽ yên tâm để trồng lại, giúp cây hoa lan này sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Và bây giờ chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Với những phương pháp khác nhau, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Vì đối với những cây hoa lan, sự sinh trưởng và phát triển đều không giống nhau. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.